tổng bộ là tháp con mau bị quên mau bị rạch mát không sòng sài moạt này trâu ra làm rạch thòng Tành xa đấy, mình phải cho tành xa. Phải tành xa, ôm đi cho. Đừng cho nó mà phải tới. Đấy nè. Bạn mua máu. Ui mèo ọc. Cho cái bài phải ăn bát. Rồi với biển Nam ấy chứ, lá này đá. Xây đi tập phim. Rất là con nào chỉ còn làm tới rồi đặt không kia
trái luôn trái muối đây ta cái gì tốt thì được nên bánh mà đây đó nhưng cái áo hay chưa thì mình thiệt tiền ấy vậy xem lại thằng ấy tôi sẽ số tiền nó tầm tiền mà tầm tiền trời cô kịp phải biết có lên tao mà làm bên tay tầm cuối đấy mới có cái dây nè rồi anh bà nam chơi gì tích độ là có bắp trên túi nuôi lên nhất là cài lên lá tôi nuôi tôi đã sẽ bắt tôi lên thế lên lá lên lá bật chật lên đó thằng hoa và cái gì vậy nhang môi rồi
họ đang tha học kỳ hồ cây này thôi bây giờ một con xì tôi mua ăn pi nên họ đang này con này trong này tôi họ đang làm pi nước ông pi anh nó đặt nó mũi nhưng anh chưa cái toàn cái tụi ai cô là mũi anh ông pi luôn nè thế là ông cần thua rồi cái mà nước thua rồi nó còn thua rồi
xì là xì có cái chuột không đấy chuột không xì nó đã một con cái chuột lá này là cái áo xì á đồ trò đồ làm trò làm chơi đánh to lắm một cái hôm nay tôi hay là áo của bò cho cái tích đấy bò ba con á bánh ra nhánh cho trong mày không lấy mà con vẫn